Ok, rất là tuyệt vời. Xin chúc mừng bạn đã đăng ký thành công để nhận cái file hướng dẫn về quản lý tài chính cá nhân. Vui lòng kiểm tra email của mình để tải cái file này về. Và nếu như có bất kỳ một cái câu hỏi nào và thắc mắc thì có thể inbox cho tôi để hỏi tôi có thể giúp đỡ bạn, trả lời bạn và hướng dẫn bạn cách để sử dụng cái file đó. Tuy nhiên như chúng ta đã biết rồi là cái việc mà chúng ta trở lên giàu có, trở lên tự do thì không phải là ngày 1, ngày 2, đúng không nào? Để mà chúng ta có thể trở lên giàu có, để mà chúng ta có thể lên tự do thì chúng ta cần phải có, thứ nhất đó chính là tư duy. Cách đầu tiên chúng ta cần phải có tư duy, chúng ta cần phải thiết lập cho mình những cái tư duy của những người giàu. Tiếp theo chúng ta cần phải có những chiến lược và sau đó thì chúng ta mới cần có các công cụ. Thì cái file quản lý này là một trong những công cụ là để giúp cho bạn hàng ngày để cập nhật, hàng tháng cập nhật các cái chi tiêu của mình, những khoản tiền ra. Thế nhưng mà cái tư duy là cái thứ mà nó quyết định. Cái tư duy là cái thứ mà quyết định. Thì trong thời gian qua thì tôi đã giúp cho hàng ngàn những học viên của tôi thay đổi được cái tư duy để giúp cho họ kiếm tiền thông minh hơn, giữ tiền hiệu quả hơn và nhân tiền an toàn hơn thông qua một cái chương trình có tên là làm chủ tư duy tài chính. Và cái chương trình làm chủ tư duy tài chính này đã có diễn ra trong những năm qua, đã giúp cho hàng ngàn người đã thay đổi được tư duy. Ở trong đó buổi đầu tiên là sẽ giúp cho họ là trả lời được câu hỏi đó là tại sao cần phải quản lý tài chính cá nhân, và giúp cho họ một cái bức tranh tổng thể về trận bóng cuộc đời của họ. Bạn nghe từ trận bóng cuộc đời bao giờ chưa? Trận bóng cuộc đời là như thế nào? Là một con người từ lúc sinh ra cho tới lúc mà mất đi thì nó giống như một trận bóng đá. Và nếu như mà chúng ta có một cái tư duy, có một cái chiến lược thì cái trận bóng của chúng ta có thể là gì ạ? Chúng ta sẽ chiến thắng trận bóng đấy một cách huy hoàng. Nhưng nếu như chúng ta không biết cách để chúng ta chiến thắng trận bóng đó thì có thể chúng ta sẽ kết thúc cái cuộc chiến này với lại cái thất bại. Đó chính là gì ạ? Về mặt tài chính, có thể là về già của chúng ta sẽ ngập trong nợ nần, có thể chúng ta phải tham gia vào dự án ví dụ như là bán ăn dần, bán ăn nốt và làm đến chết. Đây là những cái khái niệm mà rất là hay mà tôi đã chia sẻ ở trong cái chương trình buổi đầu tiên trong khóa học là làm chủ tư duy tài chính. Trong đó tiếp tục chúng ta sẽ học về các cái khái niệm về tài sản và chúng ta sẽ cần phải hiểu rất rõ thế nào là sự giàu có. Rất là nhiều người đang bị nhầm lẫn về điều này. Thì cái sự nhầm lẫn cái dẫn tới là chúng ta sẽ không đạt được cái sự giàu có. Vậy thì chúng ta cần phải một cách rất rõ ràng, đó chính là sự giàu có là cái gì và làm thế nào để chúng ta có thể được trở nên giàu có hơn, và các cái loại tài sản nào mà chúng ta cần phải tích lũy. Chúng ta sẽ đi mua nhà hay là chúng ta sẽ mua tài sản. Rất là nhiều người thì sẽ là tập trung vào việc là gì ạ? Tiết kiệm tiền, sau đó vay tiền để mua nhà để ở. Vậy thì cái tư duy đấy nó có đúng hay không? Thì tất cả điều này sẽ được giải thích ở trong buổi thứ 2 của chương trình làm chủ tư duy tài chính. Đó là chương trình mà chúng ta sẽ học về cách để chúng ta quản trị đồng tiền của chúng ta. Và sau khi mà chúng ta học được cái cách là chúng ta kiếm được tiền rồi thì chúng ta sẽ quản trị nó như thế nào. Và chúng ta sẽ phân bổ cái đồng tiền của chúng ta ra thành các quỹ ra làm sao. Dưới những người trẻ dưới 30 tuổi thì chúng ta sẽ nên làm như thế nào, thu nhập của chúng ta dưới 30 triệu một tháng thì chúng ta phải đã làm sao. Tất cả sẽ được chia sẻ ở trong buổi thứ 2, đó chính là buổi về quản trị tài chính cá nhân. Sau khi mà chúng ta đã quản trị được tài chính rồi, chúng ta sẽ có một khoản tiết kiệm rồi, thì buổi thứ 3 chúng ta sẽ học về làm thế nào để chúng ta có thể đầu tư tiền của chúng ta nó một cách an toàn, nó giúp cho từng đồng tiền của chúng ta trở thành những người công nhân, nó sẽ kiếm thêm tiền cho chúng ta. Bởi vì thực tế ngoài kia có rất là nhiều anh chị kiếm được tiền, sau đó là giữ được khoản tiền và tiết kiệm mang đi đầu tư và cuối cùng bị mất hết. Thì chúng ta sẽ học được về tâm lý đầu tư, chúng ta học về các cái loại hình đầu tư, chúng ta học được các cái yếu tố để chúng ta nhận biết những cái dự án lừa đảo, để làm thế nào đấy để chúng ta đảm bảo 100% là tiền của chúng ta sẽ không bị mất đi. Và nếu như chúng ta có bị mất đi thì nó cũng không ảnh hưởng tới cuộc sống của chúng ta, nó ở một tỷ lệ nhất định nào đó. Thì đấy là kiến thức ở trong buổi thứ 3, đó là về đầu tư. Và buổi cuối cùng, sau khi mà bạn đã học được cách để quản lý tiền rồi, sau khi học cách để đầu tư nhân tiền rồi, nhưng một câu hỏi đặt ra đó là chúng ta lấy tiền đâu ra để chúng ta làm điều đó, đúng không nào? Thì buổi thứ 3 chúng ta sẽ học về cách kiếm tiền một cách thông minh, làm thế nào để chúng ta có thể gia tăng thu nhập hiện có của mình. Nếu bạn đang làm công ăn lương thì thu nhập hiện có của bạn sẽ được tăng lên gấp đôi, gấp 3. Làm cách nào? Ngoài ra chúng ta sẽ học cách để chúng ta có thể xây dựng thêm nguồn thu nhập thứ nhất, nguồn thu nhập thứ hai, nguồn thu nhập thứ 3 và dần dần có thể nguồn thu nhập thứ N. Và chúng ta cũng hiểu rất rõ là thế nào là thu nhập thụ động, thế nào là thu nhập chủ động, và chúng ta sẽ hạn chế cái việc là thu nhập chủ động như thế nào. Chúng ta từng bước xây dựng các chiến lược để giúp cho chúng ta đạt được cái tự do về tài chính. Thì cái giai đoạn đầu tiên chúng ta cần phải tập trung vào kinh doanh, hay chúng ta tập trung vào bất động sản, hay chúng ta tập trung vào tài sản hàng hóa. Bởi vì có rất là nhiều người thì khi mà tiết kiệm được tiền nhưng lại không có một cái kế hoạch một cách chi tiết, không biết cách làm thế nào đấy để có thể tạo ra các nguồn thu nhập thụ động để chúng ta có thể tự do. Bởi vì họ có thể có tiền nhưng họ sẽ bị bận rộn, họ có tiền nhưng họ lại không có thời gian, không có sức khỏe. Thì nội dung ở buổi thứ 4 sẽ nói về tạo ra nguồn thu nhập thông minh. Thì cả cái chương trình làm chủ tư duy tài chính sẽ giúp cho bạn
hiểu được cách để kiếm tiền thông minh, giữ tiền hiệu quả và nhân tiền an toàn. Thì cái chương trình này sẽ được đào tạo trực tiếp, qua Zoom, sẽ là có 4 buổi. Chúng ta sẽ học liên tục 4 buổi và các buổi tối ở trong tuần thì khi các bạn tham gia thì sẽ được ban tổ chức để xác định vào trong cái chương trình gần nhất. Và ngày hôm nay thì các bạn đã đăng ký cái chương trình, đăng ký cái file hướng dẫn này, và tôi rất là muốn là chia sẻ cái khóa học này dành cho bạn, và tôi có một cái mức ưu đãi vô cùng tuyệt vời dành cho bạn. Và nếu như bình thường mọi người sẽ phải trả một khoản tiền rất là lớn là gần 3 triệu đồng để tham gia khóa học này, nhưng ngày hôm nay các bạn tham gia chương trình này thì tôi sẽ có một cái mức ưu đãi vô cùng tuyệt vời, với một cái mức chi phí thực sự là rất là hợp lý. Nó chỉ bằng một bữa ăn của bạn thôi. Bạn hãy đầu tư cho cái kiến thức của mình với một cái khoản chi phí rất là nhỏ, đó là 668.000. Thì khi bạn 668.000, bạn sẽ được cái gì? Bạn sẽ được một cái chương trình học 4 buổi Zoom, đồng thời bạn sẽ được tham gia vào một cái nhóm. Và ở trong cái nhóm đó thì chúng tôi sẽ liên tục cung cấp các cái bài giảng, liên tục cung cấp các cái video, liên tục cung cấp các cái kiến thức cũng như các cơ hội để chúng ta có thể kiếm được tiền. Ngoài ra bạn cũng có thể có được một cái tài khoản tiếp thị liên kết, để từ đó bạn có thể tạo thêm một cái nguồn thu nhập nữa. Thì chỉ với 668.000, và ngày hôm nay thì tôi chỉ dành cho bạn duy nhất là bạn đăng ký trong chương trình ngày hôm nay, đăng ký vào trong buổi ngày hôm nay thì bạn mới có cái giá đó. Và nếu như bạn thực sự quan tâm tới nó thì hãy bấm vào đường link bên cạnh, hãy bấm vào nút là tôi muốn tham gia khóa học, hãy bấm vào và sở hữu cái món quà vô cùng tuyệt vời của tôi. Và xin gặp lại bạn trong chương trình làm chủ tư duy tài chính. Xin chào và hẹn gặp lại bạn.